không có nghệ sĩ thì ai giúp dân? Vậy các bạn hãy xem những anh hùng này là ai. Nếu như ai cũng chọn việc nhẹ nhàng thì gian khổ để gia đình. Chúng tôi Rèn luyện thân thể, xây dựng lực lượng rèn luyện thân thể, bảo vệ tổ quốc. Ước lúc trước bé thơ anh luôn mơ mình có sức mạnh, để đến lúc anh lớn lên cao kẻ sâu anh sẽ đấu tranh. Sự tích anh giống lúc xưa cưỡi ngựa sắt trong phi rất nhanh, dẹp quân thù đi bằng những khóm tre xanh. Giờ đã biết lớn biết khôn bao mộng mơ ngày xưa để dành, chỉ muốn mãi mãi có em tay cầm tay thật chặt bên anh. Và mỗi lúc nghĩ đến em anh lại thấy như có sức mạnh, cùng nhau mình đi đến cuối chân trời màu xanh. Anh đâu